Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là Ly Châu Động Thiên chẳng thể cầm cự được thêm 5 tháng theo như mong muốn của Tề Tịnh Xuân. Những gia tộc lớn trong trấn cũng cố gắng đưa lớp hậu bối thoát khỏi đây, bởi vì tòa động thiên này một khi chịu kiếp thì toàn bộ người dân trong trấn đều sẽ hôi phi yên diệt, không thể có kiếp sau. Cho nên đây cũng là lúc Tống Tập Tân cùng chị Khuê rời khỏi tiểu trấn. Với Tống Tập Tân thì ngoài những cơ duyên mà hắn lấy được trong suốt bao năm ở lại tiểu trấn này thì hắn còn được Tề Tịnh Xuân để lại cho 2 cuốn thư tịch. Đây coi như là truyền thừa của Văn Thánh nhất mạch. Đáng tiếc là vì tự phụ rằng bản thân đã hiểu rõ cuốn sách này mà hắn đã bỏ lại tiểu trấn. Còn chị Khuê nào biết được tâm ý của Tề Tịnh Xuân, nàng đối với vị tiên sinh này luôn là vừa hận lại vừa sợ, cho nên đối với nàng lúc này chỉ mong thoát khỏi đây càng sớm càng tốt. Người nơi đây tốt nhất là một cái cũng không thoát nổi. Những người cuối cùng vào Ly Châu Động Thiên giờ chỉ còn lại có 2 nhóm là chưa có thu hoạch, nhưng chúng đến đây với mục đích rất rõ ràng. Đó chính là 2 vật tổ truyền của thanh niên làm sập giường của Trần Bình An ở tập 1. Thanh niên đó tên Lưu Tiện Dương, một nhân vật vô cùng trọng yếu đối với Mên. Cơ duyên mà 2 nhóm người này nhắm tới là một bộ tỏa tử giáp, món pháp bảo với phẩm chất tiếp cận bán tiên binh. Ngoài lực lượng phòng ngự rất mạnh ra thì pháp bảo này có thể bảo vệ người mặc nó khi di chuyển trong quang âm trường hà. Cơ duyên còn lại là một bộ kiếm kinh, những kẻ này chỉ biết đây là một bộ kiếm kinh rất lợi hại, mà lợi hại như nào thì hoàn toàn không biết. Bộ kiếm kinh này không có tên, do tổ tiên của nhà họ Lưu truyền lại nên được gọi là tổ truyền kiếm kinh. Vì người ngoài nếu chủ động hạ sát người trong trấn thì sẽ phải chịu hậu quả rất nghiêm trọng, nhưng người trong động thiên này thì không có trói buộc như vậy. Thế nên, bọn chúng liên hệ với thế lực bản địa là Lô Gia, chúng hứa hẹn sẽ cho một kẻ có tư chất tốt nhất của Lô Gia là Lô Chính Thuần. Sau khi giúp chúng hoàn thành lấy được cơ duyên này thì sẽ nhận Lô Chính Thuần làm đệ tử đích truyền của Thanh Phong Thành Hứa Thị, chính là thế lực của 2 mẹ con đến đây. Chuyển cảnh đến một nơi khác, lúc này Triệu Diêu đang từ biệt với Tống Tập Tân. Đáng thương cho thanh niên này, tự phụ mình thông minh nên chỉ coi trọng người thông minh tài giỏi hơn mình là Tống Tập Tân, luôn muốn Tống Tập Tân coi mình là bạn bè mà chẳng hay biết người ta cũng chỉ là khách sáo qua lại với Triệu Diêu mà thôi. Được Tề Tịnh Xuân tặng cho một con dấu, đây là một khí hóa long, sánh ngang với cá vàng là kim long, cá trạch là thủy long mà chúng ta thấy đầu phim, kết quả cũng phải đưa ra để giữ lại mạng. Triệu Diêu sao có thể biết được, chỉ cần hắn dám kiên cường phản kháng thì Tề tiên sinh sao có thể để hắn vì vật mình tặng mà gặp nguy hiểm cơ chứ. Cuối cùng thì lúc Trần Bình An đổi đời cũng tới, Cố Sán sau khi ăn đủ giáo huấn dưới tay Lưu Chí Mậu thì cũng phải nghe lời mẹ là rời khỏi đây để đi theo vị sư phụ này. Vật trong nhà hắn hễ cảm thấy có giá trị thì đều bị Lưu Chí Mậu bắt chuyển đi hết. Tại Ly Châu Động Thiên này, có khi chỉ là một viên đá cũng có giá trị hơn pháp bảo bên ngoài. Cố Sán kiếm cớ để mang đến vật hắn cho là quý giá nhất cho Trần Bình An là một cuốn sách. Cậu bé không biết chữ nhưng trong sách có rất nhiều hình vẽ. Vốn nghe kể chuyện về giang hồ đại hiệp, lại thêm cuốn sách này được truyền lại từ lâu nên tên nhóc thông minh này nghĩ ngay đến bí tịch võ công. Trong lúc này phải rời xa Trần Bình An, người mà cậu nhóc coi như thân nhân duy nhất, hiển nhiên cậu sẽ tìm cách đưa cho Trần Bình An. Vốn Trần Bình An cũng cực kỳ lo lắng cho Cố Sán, vì qua cuộc gặp gỡ với Tề tiên sinh vừa xong, hắn đã biết được Lưu Chí Mậu là một kẻ cực kỳ nham hiểm. Nhưng sau khi hỏi thăm Cố Sán rằng hắn có nhận được lá hòe không, biết được cậu nhóc nhận được rất nhiều lá hòe, đây là biểu hiện của việc tổ tiên nhà họ Cố sẽ bảo vệ Cố Sán, thì Trần Bình An đã yên tâm hơn rất nhiều. Mặc dù ngàn vạn lần không yên tâm, nhưng lúc này Trần Bình An không thể làm gì khác ngoài dặn dò Cố Sán đến thư giản hồ, ngoài giữ an toàn tự thân thì phải bảo vệ mẹ. Nói thêm chút về con cá trạch mà Cố Sán muốn trả lại Trần Bình An thì Cố Sán phải giữ lại, đây là chỗ để mẹ con Cố Sán dựa vào. Quay trở lại với nhóm người cuối cùng đến Ly Châu Động Thiên, mục tiêu là một pháp bảo, một kiếm kinh đã rõ ràng. Vậy phân chia làm sao? Pháp bảo chỉ có một người dùng, kiếm kinh nếu nghiên cứu ra có thể truyền thụ cho môn hạ, cho thế lực của mình, khiến thế lực tăng lên rất nhiều. Cho nên, đối với 2 thế lực này mà nói, thì kiếm kinh có giá trị hơn xa bảo giáp. Người phụ nữ cùng con trai tiến vào Ly Châu Động Thiên lần này là phu nhân của Hứa Hồn, gia chủ của Thanh Phong Thành Hứa Thị. Được cho là túi khôn của chồng, một người thông minh như vậy lại trực tiếp đánh nhau với Hộ Sơn Cung Phụng của chính Dương Sơn, là một con bản sơn viên tại nơi mà thần thông, thuật pháp bị áp chế đến cực điểm. Một luyện khí sĩ còn chưa đến kim đan kỳ như bà ta thì so sánh thế nào được với dị thú nổi tiếng mạnh mẽ về nhục thân, cho nên chi tiết này hoàn toàn không có trong nguyên tác. Kết quả, sau một hồi giao tranh kịch liệt thì rốt cuộc chính Dương Sơn cũng giành chiến thắng. Liệu rằng đám người kia sẽ tìm cách đoạt lấy bộ tổ truyền kiếm kinh kia như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Đến đây thì cũng hết tập 6 Kiếm La 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.